太虚古龙族，一个魔兽王者家族。元果已完成龙皇晋升之时，三大龙皇本源果也被紫妍所发现。不过这也及时出手，但还是被其逃脱。Lúc này, nhìn ba gã Long Vương trước mắt, Tiêu Viêm chỉ lạnh lùng truyền âm hỏi, ngưng tụ sát chiêu cần mất bao lâu thời gian? Nghe vậy, Tử Nghiêm mới hiểu ý đáp, sẽ phải mất một lúc. Thanh âm của cô ấy vừa dứt, chỉ thấy Tiêu Viêm lạnh giọng nói, giao cho ta. Dứt lời, mang theo ánh mắt lạnh lùng, anh ấy liền nhìn về phía ba tên Long Vương. Thấy thế, cái tên Tây Long Vương cười nhẹ hỏi, bằng vào tên nhất tinh đấu thánh mà cũng muốn cản chúng ta sao? Không nói nhiều, động thủ thôi. Nghe vậy, ba người bên cạnh gật đầu, lập tức thân hình ba người đồng thời lướt tới, sát chiêu sắc bén trực tiếp bắn mạnh về phía Tiêu Viêm. Đối diện với ba tên lao tới, thủ ấn Tiêu Viêm biến ảo, linh hồn lực lượng đột nhiên bùng phát, hóa thành một hư ảnh khổng lồ. Nhất thời, khi ánh mắt Tiêu Viêm mở ra, một chiếc Hoàng Tuyền Thiên Nộ thi triển, nhất thời, một luồng sóng âm kinh khủng trào ra. Cảm giác nguy hiểm, ngay lập tức, sắc mặt Tam Đại Long Vương đều thay đổi, một tên quát lớn, linh hồn trung kích, cẩn thận. Lời vừa dứt, ba tên này liền ngưng tụ đấu khí thành một cái màn chắn như quả trứng rồng, bao quanh người ngăn cản công kích linh hồn lướt qua. Sau khắc đó, chỉ thấy không gian như muốn rách ra, từng luồng sóng năng lượng ầm ầm đánh vào bọn họ, làm cả ba người phải nhăn mặt. Sau một đoạn thời gian chống cự, rốt cuộc cũng có tên phải thủ huyết, nhất thời hắn gầm lên quát, tiểu tạp chủng, ta phải xé nát ngươi. Thế nhưng, ngay khi thanh âm của hắn vừa dứt, thì chẳng biết từ đâu, Tiêu Viêm đã như tia chớp xuất hiện sau lưng hắn, nở một nụ cười lạnh. Ngay tức khắc, trong tay Tiêu Viêm, một đóa hỏa liên ngũ sắc chậm rãi xoay tròn, từ từ, đóa hỏa liên mới chậm rãi rời khỏi tay. Khoảnh khắc nó đánh vào người một gã Long Vương, chỉ thấy bùm một tiếng, hỏa diễm phong bạo khổng lồ bốc lên, cao đến nghìn trượng, càn quét khắp hư không, kinh khí đập vào vách núi làm mọi thứ như muốn vỡ tan, hư không liền bị rách nát. Mặc dù cách rất xa, thế nhưng độ nóng đáng sợ của hỏa diễm vẫn khiến cho những người ở trên Đông Long đảo cảm nhận được mà sợ hãi. Thế nhưng, thấy công kích của Tiêu Viêm như vậy, mấy vị trưởng lão Đông Long đảo lại lộ ra vẻ vui mừng nói: thực lực của bằng hữu Long Hoàng bệ hạ đúng là không tầm thường, có hắn giúp đỡ, Long Hoàng bệ hạ có thể nhẹ nhõm hơn một chút. Lời ông ta vừa dứt thì ở phía xa, Tiêu Viêm ngay sau khi liên tiếp tung chiêu, anh ấy đã phải lùi lại phía sau rồi lẩm bẩm: Hoàng Tuyền Thiên Nộ cùng Phật Nộ Hỏa Liên tuy rằng rất mạnh, nhưng chỉ như vậy khó có thể lấy mạng được bọn hắn. Lời Tiêu Viêm vừa dứt thì từ phía xa, ba tên Tam Đại Long Vương thân hình đã từ trong khói bụi lờ mờ hiện ra với bộ dáng của ba con cự long khổng lồ. Ngay sau đó, ba con cự long này gầm lên một tiếng thét chói tai. Tích tắc sau, bọn chúng đã lập tức lao về phía Tiêu Viêm mà công kích. Thấy thế, Tiêu Viêm lập tức thi triển Tam Thiên Lôi Động, như một tia chớp bay đi, mau chóng tránh né từng cái miệng khổng lồ như muốn cắn mình. Sau khắc đó, chỉ thấy không trung như hỗn loạn, ba con rồng thay nhau uốn lượn truy đuổi Tiêu Viêm, khiến anh ấy phải tránh né hết sức vất vả. Tuy nhiên, tốc độ của ba con rồng kia còn nhanh tới đâu, nó cũng đều bị Tiêu Viêm tránh né hết, mọi thủ đoạn công kích đều không hiệu quả. Chẳng những vậy, sau một hồi tránh né, Tiêu Viêm còn cầm trọng xích đập lên thân rồng, khiến ba tên kia lại càng phẫn nộ gào rú mạnh hơn. Tuy nhiên, ngay khi Tiêu Viêm có được khoảng trống, anh ấy lập tức tránh ra xa khỏi ba con rồng kia, đồng thời trên người ánh vàng tỏa sáng. Sau lưng Tiêu Viêm, từng vòng tròn lớn hiện ra, theo bàn tay anh ấy khẽ động, từng luồng dao động nhất thời bạo phát. Cuối cùng, chỉ thấy Tiêu Viêm cất giọng hô lớn quát: "Phẫn nộ luân hồi!" Lời vừa dứt, theo bàn tay Tiêu Viêm đánh ra, một luồng ánh sáng chói mắt bốn màu liền phóng thẳng về phía ba con rồng. Ngay khi ba con rồng lao tới, thấy đoàn ánh sáng phóng về phía mình, bọn nó lập tức quay đầu thành ba ngả, muốn tránh né. Đáng tiếc, đạo ánh sáng kia quá nhanh, ngay khi bị đạo ánh sáng kia đánh trúng, chỉ thấy bùm một tiếng, ba con rồng thét lên trong đau đớn. Sau đó, một vụ nổ ầm ầm tản ra, ánh sáng chói mắt tỏa ra khắp đất trời, ba con rồng lập tức bị hất văng ra xa hàng trăm mét. Khi khói bụi qua đi, chỉ thấy ba con rồng đã biến mất, thay vào đó là thân hình ba gã Long Vương với bộ dáng vô cùng chật vật. Thế nhưng lúc này, Tiêu Viêm liên tiếp thi triển đại chiêu, anh ấy cũng đã rơi vào trạng thái dần suy yếu, có thể hôn mê bất cứ lúc nào. Tuy nhiên, ngay vào khoảnh khắc ấy, Tiêu Viêm quyết định liều mạng, tung ra một chiêu cuối cùng để cầm chân ba tên này. Chỉ thấy anh ấy vung tay, tinh thần lực ngưng tụ rồi hóa thành một hư ảnh khổng lồ. Sau đó, theo tiếng gầm của Tiêu Viêm, từ trong miệng anh ấy, một luồng sóng âm kinh khủng khiếp cũng liền phóng thẳng về phía ba tên Long Vương. Thấy vậy, ba tên Long Vương gầm lên dữ tợn, bọn họ lập tức tỏa ra một lá chắn phòng ngự. Sau đó, thân hình của một tên phóng về phía Tiêu Viêm. Chớp mắt, chỉ thấy sắc mặt lão ta trở nên dữ tợn, rồi đánh ra một chưởng cực mạnh về phía lồng ngực của Tiêu Viêm. Bị một đòn này đánh trúng, Tiêu Viêm liền thổ huyết. Thế nhưng đột nhiên anh ấy nhìn vẻ mặt oán độc của Tam Đại Long Vương mà cười nhẹ. Tích tắc bàn tay đã khẽ động, một đóa tứ sắc hỏa liên hiện lên, sau đó anh ấy liền giáng thật mạnh vào người Bắc Long Vương. Bùng một tiếng, hỏa liên lại bùng nổ đánh bay Bắc Long Vương ra ngoài ngàn trượng, miệng lão ta liên tục thổ huyết. Thế nhưng phía xa kia, thoát khỏi công kích linh hồn, Nam Long Vương cùng Tây Long Vương cuối cùng cũng kịp ra tay. Lao về phía Tiêu Viêm đang chuẩn bị hôn mê, hai gã này ngưng tụ lực lượng quát:
Tiểu tạp chủng, người bỏ mạng cho ta. Dứt lời, cánh tay lão hóa thành một cái long chảo khổng lồ từ trong hư không hiện ra, vỗ thật mạnh về phía đầu Tiêu Viêm. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc ấy, trong cơ thể Tiêu Viêm lại đột nhiên xuất hiện dấu hiệu kỳ lạ, làm anh ấy cũng phải đứng hình. Những tưởng Tiêu Viêm phải hôn mê thì không, huyết mạch lực đột nhiên tản ra, nó lập tức làm Tiêu Viêm tỉnh táo lại và cực kỳ sung mãn. Tuy nhiên, ngay khi Tiêu Viêm hồi phục định tránh né, thì bất ngờ phía xa Tử Nghiên lại đột nhiên vung kiếm trên tay lên. Nhất thời, bao quanh cây long kiếm của nàng là từng luồng chất lỏng màu vàng rực, tượng trưng cho năng lượng đấu thánh. Ngay vào khoảnh khắc Tử Nghiên vung long kiếm lên, không gian lúc đó cũng như bị long kiếm xé rách thành từng mảng. Cầm nó trong tay, Tử Nghiên vung lên, một kiếm liền chém thẳng về phía Nam Long Vương. Xoẹt một tiếng, khi kiếm khí vàng rực bay qua, chỉ thấy phía xa, tên Nam Long Vương chuẩn bị đánh lên người Tiêu Viêm đã bị kiếm khí xoẹt qua một cánh tay, cơ thế cánh tay đó rơi xuống. Sau đó, Tử Nghiên lạnh lùng quát: "Ngươi dám động đến hắn, bổn hoàng sẽ tống ngươi vào long ngục để ngươi vĩnh viễn không được siêu sinh." Nghe vậy, tất cả đều giật mình xoay người nhìn về Tử Nghiên đang đằng đằng sát khí. Bọn chúng nhận ra trên tay Tử Nghiên chính là Đồ Long kiếm. Ôm chặt cánh tay vừa liệt khỏi xác, Nam Long Vương sợ hãi lẩm bẩm: "Đồ Long kiếm là Đồ Long kiếm, ngươi lại có thể triệu hồi ra Đồ Long kiếm sao?" Nghe được thanh âm này, từ khắp nơi trên đảo, tất cả đều đổ dồn về Tử Nghiên. Trong lúc đó, mấy trưởng lão Đông Long đảo vui mừng nói: "Đồ Long kiếm đã xuất thế, ai mới là Long Hoàng thực sự? Nếu các ngươi còn muốn làm phản, cẩn thận sẽ vạn kiếp bất phục trước mặt Đồ Long kiếm." Nghe được tiếng hô của lão, tất cả chiến sĩ trong Tam đảo sắc mặt đều thay đổi, thậm chí ngay cả 3 người huyền ma cũng không dám nói nửa câu. Sự yên tĩnh bao phủ Đông Long đảo, một lát sau rốt cuộc cũng có chiến sĩ Tam đảo không thể chịu đựng được loại uy áp đó mà liền quỳ xuống. Nhìn thấy cảnh đó, sắc mặt huyền ma cùng một số cao tầng có thực lực mạnh mẽ lập tức quay đầu rủ nhau bỏ chạy. Tất nhiên, cái tên Nam Long Vương cụt tay kia cũng mau chóng ôm lấy tay mà xoa người tức tốc bỏ chạy về phía xa. Nhìn đám người đang bỏ chạy kia, hai tròng mắt màu tím của Tử Nghiên đột nhiên hiện lên sát ý, giọng nói lạnh thấu xương truyền ra quát: "Loại phản nghịch này, Đồ Long kiếm, chém!" Dứt lời, Tử Nghiên đã lần thứ 2 ngưng tụ năng lượng, long kiếm trong tay lại một lần nữa vung lên. Lần này, chỉ thấy quang mang vàng rực phóng ra, lưỡi kiếm hình vòng cung đã liềm phóng tới người Tây Long Vương đang ngơ ngác. Một kiếm vung xuống, phảng phất như có một cơn sóng kỳ dị màu vàng đang trào ra từ trong mũi kiếm lao thẳng về phía trước. Khi một kiếm kia vừa vung xuống, Tây Long Vương cũng lập tức dùng lân giáp bao phủ lấy toàn thân, tiến hành phòng ngự. Đáng tiếc, khi lưỡi kiếm đánh vào, chỉ thấy xoẹt một cái, tầng phòng ngự kia như bị cắt đôi, rồi nhẹ nhàng xuyên qua thân thể hắn. Nháy mắt, chỉ thấy Tây Long Vương thân thể đã bị chia hai, ánh mắt sợ hãi không nói thành lời, thậm chí lưỡi kiếm vung ra xa, nó còn cắt đứt toàn bộ những ngọn núi quanh đó, vô số người dính vào lưỡi kiếm trực tiếp bỏ mạng, kinh khí làm nơi đây như muốn nổ tung thành từng mảnh. Thế nhưng, Tây Long Vương vẫn chưa bỏ mạng. Hắn ta gầm lên, lập tức cùng Nam Long Vương phối hợp liều mạng thi triển Long Hoàng Chuông. Tuy nhiên phía xa, Tử Nghiên đã cầm kiếm trên tay lần thứ 3 chém xuống. Khi nó chém vào, chỉ thấy chiếc chuông kia bị tách thành hai nửa. Ngay tức thì, một trận nổ mạnh bạo phát, hai tên Long Vương thân thể đã không còn nguyên vẹn nhưng vẫn chưa bỏ mạng. Nhìn thảm trạng của hai người, trên gương mặt Tử Nghiên cũng hiện lên sự lạnh lùng quát: "Nghịch đồ cũng muốn thi triển Long Hoàng lực sao?" Dứt lời, Tử Nghiên định vung kiếm lên thì đột nhiên thổ huyết, điều này cũng bởi Đồ Long kiếm tiêu hao sinh mệnh lực rất lớn. Ngay khi Tử Nghiên ngã quỵ, nhân cơ hội đó, Bắc Long Vương đã vội vàng ôm Nam Long Vương cùng Tây Long Vương bỏ chạy. Và liệu rằng tiếp theo, trận chiến kết thúc như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!